Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Nông Việt chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Moon thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Quý vị thân mến, mỗi tuần lại trôi qua rất nhanh, chúng ta gặp lại nhau để cùng chia sẻ với hoàn cảnh khó khăn. Đến với chương trình, tôi tin rằng đây là một chương trình chia sẻ, một chương trình lan tỏa yêu thương, nên quý vị hãy cố gắng nỗ lực hết sức mình cùng với ba gia đình hôm nay để đem đến chiến thắng cho chính bản thân và gia đình của mình. Chúng ta bắt đầu với chương trình Mái ấm gia đình Việt với hai nghệ sĩ trong ngày hôm nay, đó là nghệ sĩ ưu tú Kim Tử Long và Cát Phượng. Quý vị thân mến, đây là gương mặt rất là quen thuộc với chúng ta ha. Xin chào Cát Phượng. Dạ em chào nghệ sĩ ưu tú Kim Tử Long. Chào Quyền Linh. Hôm nay là một ngày tôi nghĩ rằng rất là vất vả với hai nghệ sĩ đây. Bởi vì hôm nay chúng ta sẽ không phải là nghệ sĩ nữa, mà hôm nay chúng ta là người tham gia chương trình để giúp cho gia đình họ vượt qua khó khăn trong cuộc sống. Chính vì thế nên hôm nay hai người hơi mệt đó. Vui hả? Mà vui. Mệt là vui đúng không? mệt là vui và hạnh phúc anh khi làm được cái điều gì đó cho mọi người. Anh Kim Tử Long cảm nhận thế nào về chương trình Mái ấm gia đình Việt này? Đối với Long thì những cái chương trình nào mà từ thiện nè, bằng cả cái tình yêu thương của các anh em nghệ sĩ dành cho bà con cô bác, và nhất là người đang có những cái cuộc sống là khó khăn á, thì đây là những cái chương trình mà Long nghĩ rằng nó rất là nhân văn để cho anh em nghệ sĩ của chúng tôi có cái cơ hội để tham gia. Quý vị biết rằng trong đại dịch vừa rồi đó, Cát Phượng một thân một mình nha quý vị nha, một mình chạy xe lao vào tâm dịch như thế. Và rất nhiều lần Cát Phượng đã gọi cho tôi khóc ở trong điện thoại là anh Linh ơi, chỗ này thế này chỗ kia thế kia, mà tôi chạy theo Cát Phượng tôi chạy cũng không nổi luôn quý vị. Một cái con người có thể nói là luôn luôn lo lắng và gọi nghĩ đến những cái hoàn cảnh khó khăn. Ngay cả anh Kim Tử Long cũng vậy, trong đại dịch anh cũng xông qua rất là nhiều quý vị. Đây là những con người tôi nghĩ rằng là lúc nào họ cũng đồng hành với những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống. Cảm ơn hai nghệ sĩ chúng tôi rất là nhiều. Bây giờ thì mời anh Kim Tử Long cùng với Cát Phượng, mời quý vị khán giả chúng ta sẽ xem hình ảnh của ba gia đình tham gia Mái ấm gia đình Việt ngày hôm nay. Xin mời. Con tên là Nguyễn Thành Đại, con là học sinh của trường Hồ Văn Long, đang học tại lớp 83. Do ba mắc Covid nên là con sống nhờ với lại dì chú Dượng với lại chị họ. Thì từ khi mà ảnh mất Covid á, thấy vậy thì chị gái đang ở quận Bình Tân thì chị nói thôi hai mẹ con á về bên đây sống với chị đi, chứ giờ không có đi làm rồi con ăn học mà đóng tiền nhà trọ nữa thì lấy tiền đâu mà đóng. Nhận tin ba mất là từ mẹ ngày 17 tháng 10 năm 2021. Lúc mà anh mất á, chị nói vậy nè: bác sĩ ơi, bác sĩ quay video á cho tôi thấy mặt chồng tôi một lần thôi, tại vì 10 ngày nay hai mẹ con không hề thấy mặt chồng gì nữa á. Cho tôi thấy mặt ảnh lần cuối đi bác sĩ. Bác sĩ mới nói tôi khuyên chị cứ giữ hình ảnh là ảnh đẹp trong lòng của chị đi, chứ bây giờ nói thiệt nha, tôi mà cho chị thấy là bảo đảm hai mẹ con của chị sẽ xỉu liền. Bên cạnh chị còn đứa con mà chị ngã quỵ đó thì ai lo cho nó. Lúc đó con thấy mẹ con khóc rất nhiều. Cảm xúc lúc đấy rất là buồn và không diễn tả được. Hiện tại tôi là công nhân, thu nhập hàng tháng của tôi là 4 triệu. Lực để khiến con học tập là để phụ giúp gia đình và mẹ. Ước mơ của con là làm ngành xây dựng
Vì con muốn thuê cho mẹ một căn nhà. Nhưng mà nó cũng siêng học lắm. Vừa học xong học thêm về phải không? Là đi soạn bài vở là bắt đầu lên học bài. Tự về là biết lấy tập vở ra, tự động bé đấy đi lấy học à. Mẹ cho con tiền ăn sáng, có đôi lúc con không ăn nên con để dành tiền để mà con mua sách để con đọc. Bạn bè mời sinh nhật, bé không có đi. Ví dụ như hôm nay sinh nhật, tới tối bé nói với tôi là sao? Mẹ, bữa nay bạn con mời sinh nhật. Cái tôi nói, ủa sao con không đi? Thôi, con không có tiền con không đi. Cái tôi mới nói, trời, mai mốt có nhớ bạn có mời thì cứ nói mẹ cho tiền con mua quà đi. Từ khi ba mất, mẹ không được ba chở đi làm nên mẹ phải tự đi. Và con có một ước là muốn mua cho mẹ một chiếc xe vì mỗi lần mẹ bắt xe buýt cũng khá lâu. Mỗi lần mẹ về khuya con đều đợi mẹ ở ngoài trước cửa. Lúc mà cha ở nhà mấy bữa bệnh ở nhà mới kêu lại nói là em, anh có một nguyện vọng. Dù em có thế nào đi nữa, em cũng gắng lo cho con ăn học thành tài nha em. Nhớ nha em, đừng để con bỏ nửa chừng nha em. Con rất là thương mẹ. Con hứa là sẽ nuôi và bảo vệ mẹ. Mẹ ơi, con cảm ơn mẹ nhiều. Con hứa con sẽ học thật tốt để không phụ lòng mẹ. Anh ơi, em hứa với anh là dù em có thế nào đi nữa, em cũng sẽ luôn là thay anh mà lo cho con ăn học thành tài với theo nguyện vọng của anh. Chào chị nhá. Rồi, chào con trai. Chào con, chào em. Bây giờ chỉ còn có hai mẹ con sống trong một cái không gian nho nhỏ như vậy đó, cùng với những nỗi buồn chất chứa chị hả? Lúc trước ông xã chị còn sống phải làm cái gì? Dạ, lúc trước ông xã còn sống, ông xã chạy xe công nghệ. Chạy xe công nghệ. Dạ. Từ lúc mất giờ thì cái gánh nặng hơn chút xíu hả? Dạ. Rồi bây giờ Tại chị... ở đâu em? Dạ, hiện tại giờ hai mẹ con của em đang ở Bình Tân ở chung với chị gái Là đỡ phần tiền trọ rồi đúng không? Đúng rồi. Là làm lương có 4 triệu mấy hả chị hả? Dạ, thật sự là có 3,7 triệu thôi. Khi nào mà em được tăng ca mới 4 Có 3,7 triệu thôi đó. là căn bản á. 3,7 triệu không đủ tiền điện tiền nước nữa. Lúc mà cha mất là con không có nhìn thấy cha hả? Dạ. Con có buồn không? Dạ con có buồn. Ủa gần như hình như là bé rồi hay khóc thiết đúng không chị? Nhớ ba con hả? Mỗi lần nhớ ba con làm gì con? Dạ con thường lấy đọc sách ra học bài. Nhớ ba là đi học. Giỏi. Giỏi. Nhưng mà con hứa với cô là đừng có khóc nữa được không? Ba con không muốn thấy con khóc hoài. Thứ nhất là mình là con trai nữa con ha. Thứ hai là ba con thấy những giọt nước mắt của con, ba con lại buồn nữa đó, thiệt. Chú chỉ muốn chia sẻ với con như thế này nè. Cái đại dịch đó, Covid đó, nó đã lấy đi biết bao nhiêu hoàn cảnh gia đình. Có khi cả gia đình mất hết con người, hoặc là có những cái người mất cha còn mẹ, mất hết mẹ còn cha, có khi là cha mẹ còn mất hết con cái. Con thấy là mình là cũng một trong số những cái hoàn cảnh đó. Chú nghĩ rằng là chúng ta có cuộc sống phải là sau khi mà đại dịch qua rồi chúng ta phải lạc quan hơn. Con phải sống tốt hơn để cho không phải là cho gia đình con thấy, cho mẹ con thấy con tốt, mà để cho những gia đình khác sẽ nhìn thấy. Và trong cái chương trình Mái ấm gia đình Việt này, hàng triệu người sẽ xem. Có nghĩa là chúng ta dù cho bất cứ cái hoàn cảnh nào mà khi nó đã qua rồi thì chúng ta phải làm lại từ đầu và hướng tới tương lai. Lạc quan lên. Đúng rồi, lạc quan lên. Chú mong rằng con và mẹ con sẽ giống như hai người bạn trong gia đình vậy đó, sẽ nắm tay nhau, nói với nhau rằng chúng ta phải cố gắng sống tốt và sống cho không phải là cho gia đình mình mà sống cho xã hội này. Nào, hãy cứ như thế nha, mạnh mẽ lên nào ha. Thôi, như vậy chúng ta đã xem hoàn cảnh đầu tiên. Còn bây giờ Quỳnh Linh xin mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh gia đình thứ hai.
tên là Nguyễn Lê Tường Vi. Năm nay con 13 tuổi, hiện tại đang học lớp 8-10 trường Trung học cơ sở Vĩnh Lộc B. Sáng thì 6 giờ con dậy, đánh răng rửa mặt xong kêu em dậy đi học. Đến trường đến 11 giờ 40 thì con về ăn tắm rửa xong thì con có phụ mẹ nó trà sữa, xong đến chiều thì con học bài xong con ra con phụ mẹ. Chồng tôi mắc vì Covid vào tháng 9 năm 2021. Bệnh viện điện báo chạy chồng chị mắc rồi phát là nói chung là sụp đổ hoàn toàn, không biết diễn tả làm sao nữa, nghe em cái y là sát đánh vậy. Lúc đó thì đang ngồi nói chuyện xem tivi thì mình vậy ngồi vậy. Dạ, bệnh nhị ngồi về thì nói là ba mất. Con ngồi gấp, con khóc, con không biết làm gì chứ. Giờ hồi xưa giờ thì con chị là đưa đón không à, chứ không có mà tự đi như bây giờ. Nhiều lúc nó qua đường mình tội lắm, rớt nước mắt mà biết sao giờ hoàn cảnh phải chịu. Từ nhỏ là má con bị sụp mí, đi phẫu thuật một lần ở lúc 5 tuổi, 6 tuổi nhưng mà không thành công. Bác sĩ hẹn đến năm 16 tuổi làm lại. Con cảm thấy công việc của mẹ rất là cực. Thời gian của mẹ thì sáng về sớm, tối về trễ. Đã lâu rồi cô chưa được ăn cơm với mẹ. Mẹ nuôi con với chị cho nên là con thương mẹ. Tôi bị đau cái tay nhưng mà sợ không có dám đi khám, mà không có tiền với lại đi khám thì nó ra nhiều bệnh không có dám đi khám. Trước dịch có mượn của thằng em bán thôi chứ không phải là em ruột thịt gì, nó cho mượn mấy chục triệu để xoay sở này kia đó. Bây giờ ông xã bị vậy nên nó cũng chưa có đòi nữa, nó kêu thôi gì cái từ từ đây, có gì từ từ trả cho em cũng được. Tại là ba mẹ con đi sống ở trọ. Ước mơ của con sau này là được làm việc trong lĩnh vực của nghề công nghệ thông tin. Thì công việc đó có thể đem lại một thu nhập cho con để con có thể xây nhà cho mẹ và em. Con biết mẹ làm nhiều như vậy để nuôi con với chị. Nhưng mà con mong mẹ nghỉ một ngày ăn cơm chung với con với chị. Con chỉ muốn có điều đó thôi. Chồng tôi mất rồi, giờ tôi trông cho tôi có sức khỏe để tôi lo cho hai đứa con tôi. Dạ con hứa sẽ học thật tốt, không phụ lòng mẹ và ba. Con tin là con làm được điều đó vì con học được sự mạnh mẽ từ mẹ, cô như mẹ. Từ đây chị. Chúng ta vừa đến với một phóng sự có thể nói đầy nước mắt, đầy những nỗi buồn ha. Nhưng mà chú Linh thấy rằng ở hai con đó cũng có một cái sự mạnh mẽ, đặc biệt là cô gái này đây. Con học được tính mạnh mẽ của mẹ con hả? Dạ đúng rồi chú. Con trai một cái mơ ước rất là đơn giản, chỉ cần là mẹ nghỉ một ngày thôi con hả? Ở nhà mẹ ít chơi với con lắm hả? Chắc tại sáng thôi, đi bán sớm ăn rồi tối khuya mới về kiểu vậy. Sáng mẹ đi bán mấy giờ nè? Dạ là 5 giờ. Rồi lúc đó con làm cái gì? Con ngủ trước sau con dậy đi học. Con có phụ giúp mẹ gì nữa không? Dạ có. Chị làm tháng được bao nhiêu tiền chị?
tháng được cả 6 triệu anh. 6 triệu. Là bán hả chị? Dạ Em. bán chị. Mình bán chỗ đó là bán chỗ mình thuê, chỗ đó mình... Dạ thuê. Thuê bằng bằng bán đó hả? Thuê người ta cũng thương, người ta lấy 1 triệu một tháng. Con mong muốn điều gì ở mẹ của mình nè? Dạ. Con mong điều gì cho mẹ? Chắc là mẹ có nhiều sức khỏe hơn. Nhiều sức khỏe hơn hả? Con ơi, con mắt của con á, bác sĩ hẹn nãy cô nghe nói là bác sĩ hẹn 16 tuổi hả? Mổ lại hả? Dạ, một đúng lần rồi. mổ như vậy tốn tiền không con? Dạ có. Tốn nhiều không con? Con cũng không biết. Như cái năm em mổ cho nó năm nó 6 tuổi á là hết 20 triệu á. Rồi bây giờ là lớn rồi mổ chắc khác hả? Dạ chưa biết. Rồi cô nói nè, khi nào đến ngày mổ, lát cô cho số điện thoại, điện cho cô sẽ giúp con vấn đề này, ok? Dạ cảm ơn cô. Anh Kim Tử Long có lời chia sẻ nào cùng với gia đình ngày hôm nay? Tôi xem hoàn cảnh của gia đình của chị Thủy. Tôi có đứng đó mà tôi suy gẫm. Và tôi cũng muốn rằng tất cả các gia đình đang xem chương trình này, chúng ta đang có một cuộc sống hạnh phúc, khá giả hơn. Nếu mà nhìn lên thì không bằng ai, nhưng mà nhìn xuống thì còn rất là nhiều gia đình phải chịu những cái hoàn cảnh khó khăn như là gia đình chị Thủy đây. Và các con ơi, các con được sống trong một cái mái ấm gia đình, các con thấy rằng các con quá hạnh phúc. Thì các con hãy nhìn đây, hai em là Phú nè và Vi, hai em đã phải chịu những cái cuộc sống rất là cơ khổ. Có thể nói là xin ước mơ được một ngày mẹ ở nhà để mà ăn cơm với lại các con. Trời, tôi nghe nó câu đó tôi chịu không nổi. Tôi thấy trời. Tại vì ở nhà một ngày là mất sở hữu đúng không anh? Rồi lại chiếu một cái cảnh mà mẹ nó ngồi, mẹ nó ăn mì. Tôi là người đàn ông, tôi khó khóc lắm, nói thiệt. Số phận của mình là như vậy rồi thì mình phải chấp nhận. Nhưng trong cái chấp nhận đó là mình phải làm sao mình sống tốt. Chú chị là chúc cho gia đình của chị Thủy nè, hai con nè, làm sao mà vượt qua khó khăn này. Rồi chị hỏi điều này Thủy, em một ngày, cái này nó hơi bị tế nhị nhưng mà chị muốn hỏi để chị nói câu tiếp theo. Một ngày em bán em lời bao nhiêu? Vô chừng đúng không? Khi mình nói là xa cả đi, xa cả một ngày nè. Thì đó tháng 6 triệu xa cả ngày lời chừng 100.000 đó. Rồi thôi bây giờ một ngày là 200. Tại vì hai con muốn mẹ ở nhà một ngày thôi để ăn cơm với các con. Thì chị ở đây chị sẽ, nên chị nói luôn nha, chị sẽ cho mẹ, cô cho 2 ngày để mẹ ở nhà ăn cơm với con được không? Nha, cộng cái tiền đó cô sẽ gửi cho mẹ con để mẹ hứa với chị là mẹ không đi bán, để ở nhà chở con đi siêu thị nè, rồi ăn cơm với con, ăn siêu thị cũng được. Thì chị gửi 5 triệu nha, cái này chị nói thiệt ha. Dạ em cảm ơn chị. 2 ngày nha con, còn nhiêu để mẹ ha. Okay, con nha. Rồi vậy là mãn nguyện rồi ha. Sẽ mẹ có 2 ngày ở với con, chở con đi siêu thị rồi đó. Rồi đi ăn rồi nghe con. Rồi nha. chúng ta cảm ơn chia sẻ của anh Kim Tử Long cùng với các Phượng. Mỗi gia đình có hoàn cảnh khác nhau, mỗi gia đình đều có nỗi buồn chất chứa khác nhau. Nhưng ngày hôm nay họ đến đây được sự chia sẻ bằng cái tinh thần của các nghệ sĩ, tôi nghĩ rằng họ sẽ thay đổi nhiều hơn, sẽ lau khô giọt nước mắt để hướng về phía trước. Đó là hoàn cảnh gia đình thứ 2. Còn bây giờ Quỳ Linh xin mời quý vị chúng ta tiếp tục với hoàn cảnh gia đình thứ 3. Em tên là Trần Anh Kiệt, thì em đang là học sinh lớp 12 của trường Trung học phổ thông Đa Phước. Hiện tại em đang sống với mẹ và em trai của em. Hiện tôi đang là công nhân làm tại công ty sản xuất đồ điện tử ở Long An. Tháng 6 là trên chỗ chồng tôi làm là bắt đầu xảy ra dịch đó. Chồng tôi mất vào ngày 3 tháng 9 năm 2021. Kiệt khi nghe tin ba mất thì nó im lặng như lắm, nó buồn, nó nằm nó im thinh thích và cũng ít nói chuyện với ai nguyên một khoảng thời gian sau. Bé Khang thì còn nhỏ quá nên bé chưa có biết gì hết, bé cũng không biết là ba mất. Ai hỏi cũng vậy á, bé cứ nói là ba đi làm việc bằng máy bay. Mỗi lần nó nhìn thấy máy bay á là bé cứ nói là ba ở trên máy bay á. Chừng nào mà máy bay hạ cánh á, là ba về.
Rồi nó tới mùa múa lân á, thì rằm Trung Thu á, thì nó rất là thích múa lân. Nó nói là nó múa lân để cho ba nó xem, đứng ngay bàn thờ luôn á, nó múa, nó mở nhạc lên vậy cái nó múa, nó làm hay lắm. Nó múa xong rồi cái nó lại nó hỏi ba thấy con múa đẹp không ba. Con tôi mất rồi tôi cảm thấy hụt hẫng lắm, mà cỡ như có một mình nó tôi cũng đi theo nó được nữa. Nó thương dâu cũng như thương con gái vậy, nó giỏi lắm, ngoan lắm, không có xe xua cái gì đấy. Tôi già rồi tôi thương lắm nhưng mà tôi không biết giúp gì hết. Thôi bây giờ tôi chỉ mong cho con dâu tôi và hai cháu tôi ráng phấn đấu để vượt qua cái khó khăn này. Sau khi chồng tôi mất á, thì khoảng 10 ngày á, thì ba tôi mất. Tôi cũng có mượn một ít tiền để lo hậu sự. Rồi sau đó cũng có mượn một ít tiền bên ngân hàng để trang trải cho cuộc sống. Sau khi chồng em Hà mất, hoàn cảnh gia đình thì khó khăn hơn. Do em Hà một mình đi làm, nuôi hai đứa con ăn học. Hai bé ở xóm rất là ngoan ngoãn. Mẹ em luôn mong là có thể làm được nhiều hơn để chăm sóc cho gia đình, nên mẹ em thường tăng ca và về rất là tối. Đối với em thì ngày Chủ nhật rất là quý giá. Đó là ngày duy nhất mà em, mẹ và em trai của em có thể ngồi ăn chung với nhau một bữa cơm. Hàng ngày thì em đi học học sinh 50 phân khối do ba em lúc trước mua cho em. Vì để tiết kiệm tiền, tiết kiệm được đồng nào hay đồng đó thì có nhiều hôm khi xe hết xăng thì em cũng quyết định là dẫn bộ về nhà. Và đến tuần sau khi mẹ cho em tiền cho em thì lúc đó em mới đổ xăng. Em dùng số tiền đó là để có thể mua những cái dụng cụ học tập mà em cần. Trước khi ba mất thì ba em và luôn luôn muốn em tiếp tục việc học. Hiện tại em đang là học sinh lớp 12 và em đã đạt được 11 năm liền học sinh giỏi. Năm lớp 10 thì em đã đạt được huy chương đồng của cụm Olympic. Và năm vừa rồi, ban tổ chức của hội thi tin học trẻ của huyện Bình Chánh đã tặng cho em cái phần thưởng là một chiếc máy tính khi em lọt vào được vòng chung kết của hội thi. Đó là một cái niềm rất là tự hào giữa cả ba và mẹ luôn. Dù cuộc sống có khó khăn như thế nào thì tôi cũng cố gắng quyết tâm để cho hai con của mình có thể là ăn học đến nơi đến chốn. Ước mơ của em đó chính là em có thể theo đuổi ngành công nghệ thông tin. Em nghĩ là cái công việc này nó sẽ cho em một cái thu nhập ổn định để em có thể chăm sóc cho gia đình của em sau này. Mẹ ơi, con muốn nói với mẹ rằng là khi mà ba đã mất đi rồi thì con là người đàn ông của gia đình, thì con sẽ thay ba làm tròn trách nhiệm của một người đàn ông trong gia đình và con sẽ chăm sóc mẹ và em. Chào con. Vô đây con nào. Chào con. Vô đây nào. Cô Biểu ơi. Cô chưa? Cô nè, bà chứ cô gì. Con uống sữa voi hả? Mẹ cho uống sữa gì? Cái ghét vậy sợ. Đâu, họ đứng đây cho bà coi. Nhìn thấy cái cảnh mà nó nhỏ múa lân trước mặt bàn thờ của ba đó. Rồi nó hỏi ba coi con múa đẹp không á. Thật ra bất kỳ ai nhìn hình ảnh đó cũng chịu không nổi luôn. Trong gia đình này thì tôi thấy rằng là có con biết suy nghĩ như vậy là rất là tốt rồi. Con sẽ thay thế ba con, sẽ lo cho mẹ con và em con hả? Mình cố gắng con ha, lớp 12 thì cũng gần bước vào đại học rồi. Dạ, con sẽ... Tại sao con chọn cái ngành công nghệ thông tin? Dạ, tại vì con rất là giỏi về cái mảng đó và con nghĩ nó sẽ là cái ngành hiện tại phù hợp với con và có nguồn kinh tế ổn định để sau này chăm sóc cho mẹ và em. Cô hỏi thêm cái nữa, con học công nghệ thông tin là con học bên cái mảng nào? Dạ, con muốn học về lập trình ứng dụng cũng như là quản lý về dữ liệu. Ba mẹ chồng con không cưng? Ba mẹ chồng thì còn, nhưng mà như bên nội thì cũng già khó khăn, nhưng mà cũng nói chung là cũng không có đến nỗi như má dưới. Bên má thì má bệnh á, má có bệnh, má mổ. Còn mẹ em ở dưới với ai? Má thì bây giờ ở với người em út, nhưng mà người em út đó là cũng
Em út thì cũng bị bú cổ 1-3 lần rồi. Rồi bây giờ giống như em thì nó không có đi làm, nó không có kinh tế. Bây giờ chỉ có một mình má phải nuôi em thôi. Rồi má làm gì má nuôi? Má ở nhà má chỉ trồng rau, bán rau thôi. Ở quê đâu em? Quê em ở là bên chồng thì ở Quy Đức, Bình Chánh, còn má thì ở Long An. Ở Long An. Con hay về thăm nội thăm ngoại không con? Dạ con có hay về thăm nội với ngoại vào mấy ngày chủ nhật nữa. Trước đó thì ba con làm gì? Dạ trước đó thì ba con làm cơ khí mà cũng ở xa nhà, thuê nhà trọ chứ cũng ít về với gia đình. Bây giờ con muốn ngày nào mẹ con làm cũng đâu có đủ để trang trải gia đình đâu. Con có làm thêm gì để giúp mẹ không? Dạ bình thường thì con hiện tại thì do con học nhiều quá cho nên con chỉ có thể dành những số tiền mẹ cho mỗi ngày con ăn sáng để con phụ. Đôi lúc thì con cũng phụ mẹ. Nhưng mà cũng đừng nên nhịn nhiều quá con ha. Nhịn nhiều quá cũng không tốt đâu ha. Bây giờ mình cố gắng thôi, vượt qua giai đoạn này. Chú nghĩ rằng là qua được cái giai đoạn này là chắc chắn mình sẽ phát triển thôi. Để mời anh Kim Tử Long sẽ chia sẻ điều gì đó với gia đình. Trong cái chương trình Mái Ấm Gia Đình này thì chú chỉ muốn nói với lại gia đình của con hãy mạnh dạn lên. Chú vừa nghe cái sự chia sẻ của con là con sẽ là một người đàn ông thai ba. Cái đó là không phải ai cũng có thể nói được đâu con. Với cái lứa tuổi của con như vậy mà con nói được cái câu đó thì chú nghĩ rằng con có một cái nghị lực rất lớn. Và với cái khuôn mặt của con và với cái sự suy nghĩ đó thì chú nghĩ rằng trong cái khoảng thời gian tới, tương lai của con nó sẽ đón chào con. Và con hãy cố gắng với cái niềm đam mê và cái sự học hỏi cũng như là cái sự kiên định của con thì con sẽ giúp cho mẹ. Và trong cái chương trình này thì chú không biết như thế nào, chú và cô Cát Phượng sẽ cố gắng làm sao để cho tất cả gia đình của chúng ta trong chương trình này sẽ có được một phần quà để mà lo trang trải cho gia đình. Thì chú hy vọng là với cái chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt này thì cái niềm hạnh phúc nhất là chúng ta phải không còn nợ nữa. Và tiếp tục đó là chúng ta làm để làm sao để cho cuộc sống của chúng ta được thoải mái và nghĩ đến tương lai. Rồi bây giờ thì chúng ta đã xem hoàn cảnh của ba gia đình. Chúng ta sau chương trình thì Quyền Linh nghĩ rằng có rất nhiều những khán giả đang xem chương trình sẽ cũng biết đâu sẽ đồng hành chia sẻ với những khó khăn đó. Bây giờ mời cả ba gia đình ta trở lại về sân khấu nào. Mỗi gia đình có hoàn cảnh khác nhau, khó khăn khác nhau, nhưng tôi tin chắc rằng mọi người ở đây cũng sẽ chia sẻ những khó khăn đó và tiếp thêm động lực cho cả ba gia đình để vượt qua những khó khăn trong cuộc sống. Ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với Mái Ấm Gia Đình Việt. Chắc chắn rằng chúng ta sẽ có món quà rồi đó, yên tâm điều đó. Nhưng tùy theo sự nỗ lực, cố gắng và sự may mắn của mỗi gia đình nữa. Đừng lo lắng, có sự động viên tinh thần và sự chia sẻ của hai nghệ sĩ chúng tôi. Đó là nghệ sĩ ưu tú Kim Tử Long và Cát Phượng. Và bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với phần thử thách đầu tiên của hai nghệ sĩ. Hai nghệ sĩ có nhiệm vụ hết sức là quan trọng. Gia đình sẽ tham gia một thử thách nào đó. Nếu như hai nghệ sĩ chiến thắng ở thử thách dành riêng cho hai người thì gia đình sẽ giảm được một nửa khó khăn của thử thách đó. Còn nếu chúng ta thua cuộc, chúng ta sẽ làm nặng nề hơn cái sự khó khăn đó. Phải cho lợi. Thử thách dễ dễ chút nha. Rồi, không biết thử thách gì đây, chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho nghệ sĩ ưu tú Kim Tử Long và Cát Phượng. Quý vị thân mến, tôi biết chắc chắn bây giờ Kim Tử Long cùng với Cát Phượng đang rất là nôn nóng để vượt qua thử thách này. Mà thử thách này chiến thắng thì cả ba gia đình sẽ đỡ vất vả khó khăn hơn. Giảm được 50% ha. 50% thử thách. Nhiệm vụ cả hai người là gì? Cứ lấy trái banh bỏ vô là xong. Trong vòng 1 phút 30 giây chúng ta phải giành quyền ưu tiên này. Dễ quá vậy? Dễ lắm. Làm đi. Hả? Thử Làm. Thử với ẹt có gì đâu nè, tôi thử nha. Rồi, thử đi. Thử đi. Đây, thí dụ như giờ vậy ha. Ngay vạch đỏ anh ơi, đúng rồi. Rồi mình có quyền chòm tới mức luôn. Chòm sao mà thảy vô. Đó. Hey. Anh ơi, làm luôn đi anh. Hả? Làm luôn giùm luôn đi. Tôi mà làm là thắng luôn ha. Rồi bây giờ coi đồng hồ nha. Bây giờ coi đồng hồ nè. Thích ra đây, sẵn sàng. Chuẩn bị. Đây, anh Kim Tử Long coi đồng hồ đi nè. Cát Phượng coi đồng hồ đi nha. 1 phút 30 giây không đủ 10 trái là thua nha. Chuẩn bị 10 trái banh trong vòng phút 30 giây. Bắt đầu. 1 trái rồi. 2 trái. 3 trái.
4 trái. Còn 6 trái nữa. 5 trái. 6 trái. Còn 4 trái nữa. Trời ơi sao chơi nhanh vậy? 6 trái. Trả lời bằng thời gian nha, 30 giây rồi, còn 1 phút rồi đó. Trời ơi, 1 phút nữa để hoàn thành được, giờ khó rồi. 7 trái, 8 trái, 9 trái. Thôi nhanh vậy. Trời ơi. Nhanh lên. Thôi không lọt, đúng rồi. Khó lắm nha. Khó lắm, không có đơn giản đâu. Vô. Vô. Ráng trái nữa. Trái nữa. Vô. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Nhiều quá rồi. Chúc mừng. Đồng hồ là dừng lại 1 phút có 20 giây à. Như vậy là chúng ta đã giành được quyền ưu tiên. Nào, mở quyền ưu tiên ra. Xong mình lấy, xong mình tặng cho cả 3 gia đình nha. Chạy tới tặng 3 gia đình luôn. Vỗ tay. Chúc mừng. Rồi, tặng cho 3 gia đình luôn nào. Giảm 2 ly nước chanh. Đỡ quá. Rồi, chúc mừng cả 3 gia đình. Cảm ơn hai nghệ sĩ rất là nhiều. Như vậy là họ đã chiến thắng thử thách đầu tiên dành riêng hai nghệ sĩ. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách đầu tiên dành cho 3 gia đình ngày hôm nay. Xin mời. Thưa quý vị, ngay bây giờ thì cả 3 gia đình sẽ cùng nhau vượt qua thử thách đầu tiên. Cả 3 gia đình cố gắng lên, bởi vì phòng thử thách đầu tiên này nhưng nó hết sức là quan trọng. Tất cả 3 gia đình đều phải cố gắng hết sức mình, nỗ lực hết sức mình 300% luôn nha. Bởi vì sao? Bởi vì thời gian đội nào càng thấp thì càng tốt. Nhiệm vụ của các bạn là gì? Là hái chanh đem về, chúng ta vắt chanh vào cái ly. Vắt làm sao đầy cái ly là được rồi. Tất cả thành viên chuẩn bị nha. 3, 2, 1, bắt đầu. Nhanh lên, vỗ tay lên nào, vỗ tay lên nào quý vị. Chúng ta cố gắng vượt qua chướng ngại vật. Nếu nó ngã xuống dừng lại nha. Rồi, nhớ cẩn thận khi sắt nha. Cẩn thận cái tay đó, mình chui sát xuống nha, đừng để nó vướng chướng ngại vật. Chúng ta đang đến với vòng thử thách đầu tiên dành cho cả 3 gia đình thưa quý vị. Cả nhà chúng ta sẽ làm sao bắt đầy cái ly chanh. Mình cố gắng đừng có làm cho nó ngã cái chướng ngại vật đó nha. Cố lên, còn chút xíu nè. Cố lên nào, gần xong rồi. Đem chanh về, chạy nhanh chút xíu nữa. Ai mệt quá có thể đổi thành viên chạy cũng được. Nếu ai mệt quá có thể đổi nha. Đúng rồi. Gần xong rồi. Cố lên. Vài trái nữa là được rồi. Gia đình chị Bích và chị Hà. Đúng rồi. Thêm một trái nữa là 1-2 trái nữa đầy đó luôn, để cho hai đội kia bằng luôn nha. Cẩn thận cái tay nha chị Thủy. Nhanh. Rồi, gia đình chị Thủy xong. Gia đình chị Bích đã hoàn thành nha. Rồi. Xong luôn. Rồi, dừng lại luôn. Tất cả dừng lại. Chúng ta cho một tràng pháo tay để chúc mừng cả 3 đội quý vị. Chúc mừng cả 3 đội. Trong cuộc chơi này, cái nỗ lực càng cao thì khả năng chiến thắng càng tốt. Nhưng không sao, chúng ta cũng đừng nản chí. Nếu như vòng này chúng ta chưa chiến thắng, chúng ta còn một vòng quyết định nữa nha các bạn. Chúng tôi sẽ công bố thời gian của 3 đội. Thời gian đầu tiên của gia đình chị Thủy, người về đầu tiên đó là 5 phút 29 giây. Chúc mừng. Gia đình thứ hai là gia đình chị Bích, 8 phút 47 giây. Chúc mừng. Gia đình về 3, 9 phút 08 giây. Chúng ta chỉ hơn thua nhau một chút thôi, nó tính bằng giây thôi. Thành ra ở vòng thử thách thứ hai đó chúng ta mới quyết định ha. Bây giờ thì chúng ta sẽ cố gắng nghỉ ngơi chút xíu, lấy lại sức để chúng ta tiếp tục vòng thử thách tiếp theo. Mời quý vị tiếp tục với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Bây giờ tiếp tục, hai nghệ sĩ chúng tôi sẽ vượt qua thử thách dành cho cả 3 gia đình nữa. Nếu chúng ta chiến thắng này thì chúng ta cũng giúp gia đình giảm được 50% cái sự khó khăn ở thử thách thứ hai. Thử thách này đơn giản là gì? Chúng ta thổi bong bóng, dùng cái hơi của bong bóng này cho đẩy cái ly ngã xuống đất là xong. Chuẩn bị tinh thần, kiểm tra đồng hồ. Em bên kia, anh bên này đúng không?
Bên nào cũng được hết, ai muốn thổi cho thổi. Mà có hỗ trợ không? Được, hỗ trợ luôn. Chuẩn bị. Thời gian dành cho thử thách thứ 2 bắt đầu. Thổi mạnh lên. Đúng rồi, dùng cái hơi đó chúng ta đẩy cái ly rớt xuống đất. Ủa sao em thổi không được vậy anh Long ơi? Đó, đúng rồi. Mạnh lên đó, đó. Trời. Ủa anh làm gì vậy anh Long? Chết rồi. Kéo dài nó ra. Dạ, vậy hả? Gì vậy anh? Đó, đó. Đúng rồi, thổi bự vậy đó Phượng. Thổi nè, để mạnh lên, để sát bên nó mới bay được. Long. Đó, được rồi đó. Hơi cũng dữ quá. Hơi cải lương nè, hơi vòng cổ mà nó dữ lắm. Mạnh lên. Vỗ tay giùm nè con ơi. Gì đây? Trời ơi, hay vậy. Còn 3 cái nữa. Trời ơi. Anh Long thổi hơi bị dữ nha. Không được. Trời ơi, hay quá vậy Long. Ôi, phụ bên đây, phụ bên đây. Phụ em. Ôi, cái gì vậy? Chơi dùng tay nha. Còn 4 cái nữa. Long ơi. Trời ơi, quá dữ. Hơn Kim Tử Long phải nói là trời ơi. Anh Long thổi xuống. Rồi, chúc mừng Kim Tử Long và Cát Phượng. Bây giờ mình rút quyền ưu tiên đi. Giảm cái gì đây? Ta đang tăng. Giảm 10 khối ống nước. Chúc mừng. Như vậy là một lần nữa cả 3 gia đình đều giảm được 50% cái khó khăn trong thử thách đó. Cảm ơn nghệ sĩ ưu tú Kim Tử Long và Cát Phượng. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thử thách quan trọng nhất trong ngày hôm nay dành cho cả 3 gia đình. Bây giờ chúng ta sẽ đến với vòng thử thách dành cho 3 gia đình. Bởi vì gia đình nào mà chúng ta cộng 2 vòng thử thách lại có thời gian thấp nhất, chúng ta sẽ được bước vào vòng rút logo của chương trình. Đó. Thành ra là bây giờ mình phải chinh phục thời gian. Vòng chơi này nó hơi khó chút xíu, là chúng ta sẽ dùng cái dây này, chúng ta di chuyển từng cái ống này vượt qua chướng ngại vật và xếp vị trí là 6, 5, 4, 3, 2, 1. Với một hàng 6, hàng 5, hàng 4, hàng 3, hàng 2 và hàng 1. Khi nào xếp xong ta giữ thời gian đó để cộng với thời gian thử thách lần thứ nhất. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ xem gia đình nào tham gia trước và tham gia sau. Đại diện 3 đình sẽ bàn tay trắng bàn tay đen. Đó, ai ra trước là người đó thắng nha. Rồi còn 2 người lại quảnh tù xì. Nào, mời đại diện 3 đình nào. Đó. Rồi, bàn tay trắng bàn tay đen nha. 2, 3. Bàn tay trắng bàn tay đen. Rồi thắng. Con ra ngoài. Con muốn chơi trước hay chơi sau? Chơi trước đi. Chơi trước hả? Rồi hay quá. Tập quảnh tù xì đi, ai thắng rồi chọn tiếp. 2, 3. 2, 3. Rồi thắng luôn. Con thích chơi thứ mấy? Thứ 2. Trời ơi. Cũng vậy thôi, giống bên kia luôn. Làm này thua mà phải chơi bét. Người ta phải chơi cuối cùng để có nhiều kinh nghiệm hơn. Vào vị trí đi. Chuẩn bị. Cố gắng nha, chinh phục thời gian nha. Càng sớm càng tốt. Thời gian dành cho gia đình chị Bích. Bắt đầu. Cắt ra rồi, cắt nó vô. Đúng rồi, buông ra. Vậy. Buông vô, buông luôn. Đúng rồi đó. Đừng gấp nó. Đừng đi luôn, đúng rồi. Đem qua. Đem qua luôn. Trời ơi là trời ơi, tôi dễ lắm. Đúng rồi, đúng rồi đó. Đầu lấy đây đi rồi, vậy đi rồi. Chạy về. Cái này phải nhanh nè. Đúng rồi. Đó. Trời ơi. Đó, đúng rồi, để sắt vô đó. Vậy đó. Anh Long leo ăn gian quá đi nha. Rồi. Không có được. 2, 4, 5. Gì vậy anh Long? Rồi dùng dây thun nha, không dùng tay nha. Ba. Thằng tới đây là 5, xong rồi tới 4. Càng nhanh càng tốt, bởi vì càng nhanh thì thời gian càng thấp.
một chiến binh đã ngã quỵ mới có trò chơi đầu tiên mà hay. Giờ nói lại con mới hay đó con chọn chơi đầu tiên là cũng hay đó con, bởi vì hai người thì còn sức. Đúng rồi. Người nào chọn cuối cùng là hai người đã hết sức rồi. Vậy là nó cũng thông minh nữa chứ bộ. Rồi chúc mừng gia đình đã hoàn thành thử thách của chúng ta. Bây giờ mời gia đình thứ hai. Bây giờ chúng ta rút kinh nghiệm ở đội đầu tiên rồi ha. Dạ. Đội mình cố gắng nhanh hơn. Vấn đề nó cũng không có khó lắm, nhưng vấn đề đi cho nó nhanh rồi thôi. Chuẩn bị. Thời gian dành cho gia đình tiếp theo bắt đầu. Banh nó ra, mất có vô. Sát xuống nữa con, sâu xuống nữa. Bước qua. Để sâu xuống á, vô giữa đó. Bước qua. Đúng rồi. Đi qua, vượt qua chướng ngại vật luôn. Mình để cho nó ngay ngắn á, để hồi mình xếp cho nó dễ nha. Cố lên. Nhanh lên. Đưa chị coi coi cái này. Cố lên nào. Cái đỏ đi con. Rồi, cho nó ngay nha, không ngay là hỏi nó ngã đó. Lấy tay, cái này phải dùng tay thôi, thuốc nó ra. Hàng thứ hai, để xem gia đình nào sẽ chiến thắng ở phần thử thách này đây. Quan trọng là chúng ta chinh phục thời gian càng thấp càng tốt, đơn giản vậy thôi ha. Vô đây. Cái cuối cùng nhanh lên. Cái cuối cùng. Thôi đủ rồi. Ê, không Móc được, ra, móc lấy ra. cái dây dùng lên. Đúng rồi. Nhanh. Để lên, để cao lên. Ok. Rồi, ok. Chúc mừng cho gia đình thứ hai, chúng ta đã hoàn thành được thử thách này. Xin mời quý vị đến với gia đình cuối cùng trong ngày hôm nay. Tiến lên. Bây giờ mình thi cuối mình có kinh nghiệm ha. Rồi chuẩn bị. Bây giờ mình kiểm tra đồng hồ đây nào. Tất cả chúng ta đều chơi phe lay hết nha. Chuẩn bị. Thời gian dành cho gia đình cuối cùng bắt đầu. Nhanh lên, đúng rồi. Đó, đẩy nhanh đó. Đội cuối cùng có vẻ là họ có nhiều kinh nghiệm hơn nha quý vị. Bước qua. Đúng rồi. Em cầm cái này ra nè, cầm giống chị nè. Sao đó trời ơi, sao vậy? Sao lần cuối nó trục trặc vậy? Cố gắng nhanh lên nha. Đây tôi làm cho. Đó, thì từ lòng sung ghê chưa? Nói gì Thúy Trinh cố gắng lắm á. Em cầm đây nè. Bây giờ mình có thời gian dưỡng sức đó. Rồi, hàng thứ nhất. Cái bỏ thứ sáu. Cầm dài nó ra, Rồi. Có ai thay đổi không? Để lên con, để lên. Ở dưới sáu rồi. Trời ơi. Thôi không có chạy chen. Nó chạy qua đây nè, bà Chi. Chạy qua đàng hoàng nha. Qua kia nha. Rồi đưa kia đứa nhảy nào. Nhanh lên, nhanh. Cái cuối cùng. Rồi ok. Cái cuối cùng có chừng ngã nha. Xếp cho ngay lại. Xếp. Rồi, xong. Bây giờ Linh mời cả ba gia đình đây, chúng ta công bố kết quả. Như vậy là cả ba gia đình đã hoàn thành được 2 thử thách của chương trình với sự hỗ trợ của 2 người nghệ sĩ. Thật ra ngày hôm nay chúng tôi rất là cảm ơn tinh thần của 2 nghệ sĩ. Bây giờ chúng tôi sẽ công bố kết quả. Đội nào có thời gian thấp nhất, đội đó sẽ bước vào vòng rút logo của chương trình. Đội nào có thời gian thấp thứ nhì, đội đó sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Đội có thời gian cao nhất là đội đó nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Còn bây giờ tôi xin đọc gia đình thứ ba nhận được giá trị giải thưởng 15 triệu đồng.
với thời gian là 12 phút 50 giây. Đó chính là gia đình chị Bích, chị Hà hay là chị Thủy. 12 phút 50 giây đó thuộc về gia đình của gia đình của chị Bích. Rồi chị Bích bước lên, gia đình chị Bích bước Gia lên. đình chị Bích bước lên. Gia đình chị Bích nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Vậy thì cảm giác của chị Bích bây giờ thế nào hả chị? Cảm giác của em nói chung rất là vui vì chương trình đã tạo điều kiện cho gia đình đến đây góp chung với chương trình. Trên lương tiện để cho cô hỏi con nè, con có vừa lòng với cái kết quả này không? Dạ con vừa lòng ạ. Hồi nãy ở đầu chương trình đó cô nghe con nói là con muốn có một chiếc xe cho mẹ con đi làm đúng không? Xe đạp hay xe máy? Dạ xe máy. Nếu mà chị gửi em để em mua chiếc xe được không? Bây giờ vậy tại vì nếu mà mua em chiếc xe đạp cũng được, nhưng mà đi làm về em đạp, thứ nhất là nó mệt, thứ hai là cái đường nó lại xa hơn. Còn xe Honda thì em chạy nó khoảng cách nó sẽ ngắn hơn và đỡ mệt hơn. Mà biết chạy xe Honda chưa? Dạ hơi Hơi trời ơi trời, biết chạy hơi rồi. 50 phân khối thôi. 50 phân khối ha, để chạy từ cho nó từ vừa nha, phải thôi. Nghe người về chị sẽ bây giờ được 15 triệu tiền ấy phải không anh? Chị sẽ gửi em 15 triệu nữa để em mua chiếc xe nha. Dạ cảm ơn chị. Con cảm ơn chị rất nhiều. Cảm ơn các Phượng rất là nhiều. Còn bây giờ tôi sẽ công bố xem gia đình nào sẽ được bước vào vòng rút logo và gia đình nào sẽ được 20 triệu. Thưa quý vị, gia đình đạt được con số 9 phút 27 giây đó chính là gia đình của chị Hà hay là gia đình của chị Thủy? Theo quý vị, gia đình nào ạ? Gia đình nào? Gia đình chiến thắng trong ngày hôm nay, gia đình chị Thủy. Chúc mừng. Bước lên cưng, gia đình chị Thủy bước lên coi. Chị cảm giác thế nào hả chị Thủy? Dạ em vui lắm anh. Vui lắm đúng không? Em đây em nghĩ là chỉ chắc giải ba thôi mà được cái nhất em mừng lắm. Dạ em vui gấp đôi đó, đúng không? Chúc mừng gia đình chị Thủy. Như vậy là gia đình về Nhi nhận được 20 triệu đồng. Đó là gia đình của chị Hà, 12 phút 49 giây. Chị cảm giác thế nào hả chị Hà? Dạ em cứ rất là vui. Rất là vui. Con trai, con thấy sao? Con thấy là hài lòng với kết quả này và con vui. Rồi cho em có ý kiến nữa nha. Em là hôm nay niềm vui của em rất là to lớn và chị cũng vui lây. Thứ nhất là em được cái giải đặc biệt đúng không? Một hồi còn rút cái này nữa. Hồi nãy chị dành cho em, chị nói là tặng cho em 5 triệu để mà ở nhà với con đúng không? Con nó cần một bữa ăn thôi. Thì hôm nay với số tiền này, tất cả mọi thứ thì chị nghĩ là chị mong nha, chị rất là mong em ở nhà có như là một tuần 10 bữa với con được không? Với 5 triệu có cát ở nhà được 10 ngày rồi à. Tuần 10 bữa, 1 tháng 10 bữa. 1 tháng luôn được luôn á đúng không? 1 tháng 10 bữa. Thôi ở vài ngày thôi, đó là kiếm ăn thêm chứ đâu phải là. Nói chung là nó chơi là chia sẻ niềm vui với em. Còn con ơi, hồi nãy á cô có cái clip con giống bom á anh, giống đúng bom. Rồi, rất giống bom luôn á. Cái chỗ này nè nói là tiền á để đó không ăn, để nó dành đó, có nó còn giống bom. Thì thôi cái số tiền 5 triệu của cô dành cho con đi học nha, đổ xăng được không? Nãy thấy cảnh là chạy như chắc bộ gì đúng không? Đúng không con? Nha, rồi để dành đổ xăng như là mua những cái gì là cần thiết nha con nha. Giờ chú hỏi con là con đi học hàng ngày con đi bằng gì? Dạ bình thường thì đôi lúc thì con đi bằng xe máy hoặc là con đi nhờ bạn của con. Thôi thì trong chương trình này chú không có tiền để tặng cho con đâu. Nhưng mà chú sẽ tặng cho con một chiếc xe Vespa bằng điện. Xe Vespa chạy điện á nha. Chú sẽ gửi chương trình để tặng cho con chiếc xe Vespa đó chạy bằng điện chứ không có chạy bằng xăng. Mình chỉ sạc điện như mình đi học thôi nha. Đó là cái tấm lòng của chú chứ chú không có tiền như cô Cát Phượng đâu. Chiếc xe đó nhiều tiền hơn đó con. Chú tặng cho con chiếc xe đó để con có thể là con đi học hàng ngày ha. Mong rằng nghĩa là con sẽ đúng như cái lời con nói. Con là một người đàn ông bản lĩnh. Con sẽ thay ba để lo cho mẹ và em ha. Chúc con luôn luôn thành công trong cuộc sống. Rồi, chúc mừng tấm lòng của anh Kim Tử Long cùng với Cát Phượng. Chúng ta hãy vỗ tay chúc mừng gia đình Thủy và gia đình Thủy sẽ đến với thử thách cuối cùng trong ngày hôm nay. Xin mời.
Thưa quý vị, hạnh phúc đã đến, chúng ta đón nhận điều đó với sự nỗ lực của chúng ta trong cuộc sống này. Và người chiến thắng ngày hôm nay, chúng ta có một chút may mắn, chúng ta cũng phải chúc mừng cả ba gia đình ngày hôm nay luôn. Bây giờ thì gia đình của chị Thủy sẽ tiếp nối hạnh phúc đó bằng một thử thách cuối cùng. Nếu như chúng ta cố gắng nỗ lực, ta sẽ có 8 bản logo. Còn nếu chúng ta mà kẹt lắm cũng được bản logo. Thành đừng có lo lắng gì cả. Đây là trò chơi giống như là mình bonus vậy đó, thêm đó. Thêm mà thêm tới 8 bản lần. Ví dụ vậy. Anh Kim Tử Long thì anh tuy là mệt nhưng mà ngày hôm nay anh sẽ cố gắng. Bây giờ anh sẽ làm nhiệm vụ chạy xe đạp đúng không? Chạy xe. Trời ơi Long ơi, cố gắng nha anh. Đây, chúng ta có rất là nhiều thơm ở đây. Nhiệm vụ của gia đình là chúng ta đem thơm qua đây, chúng ta bẻ cái đầu ra, di chuyển đưa cho anh Kim Tử Long. Kim Tử Long trở về vị trí cuối cùng. Anh khi nào mệt thì chuyển anh làm này, em đạp xe. Đúng nha. rồi. Là bao nhiêu trái? 10 trái thôi. Được 10 trái là được 80 logo đó. Đúng rồi. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra thời gian nha. Leo lên xe trước nè. Anh Kim Tử Long vào vị trí chưa? Thời gian dành cho gia đình chị Thủy bắt đầu. Lẹ. Đem qua. Nhanh lên, chạy luôn. Bẻ con, bẻ đầu, bẻ để lên. Mạnh lên. Bẻ dưới luôn, lẹ lên. Mạnh lên con. Chết rồi. Được. Ồ, cái đít bẻ không được. Cứng lắm. Không, bẻ cái đầu thôi. Khỏi luôn, được rồi. Chạy nhanh lên Kim Tử Long. Đạp nhanh lên. Đó, hay quá. Trời ơi, chạy một tay luôn. Để lên anh. Xuất sắc luôn. Đó, thanh Kim Tử Long là có bằng lái xe đạp luôn. Sao bả trơn, cái này bả trơn quá vậy? Trời ơi. Ráng bẻ cái đuôi đi con. Để lẹ lên, anh ơi, cái này quăng xuống đất mà em lên. Nhanh lên. Từ 3 phút lên chúng ta sẽ có 2 logo thôi. Thành ra là mình phải càng đâu rồi? Chạy đâu vậy? Nó chạy sao qua vậy? Vòng chi nữa. Đúng vòng. Yeah. Lần đầu tiên thấy anh Long không ăn gian đó nha. Hả? Lần đầu tiên thấy anh Long không ăn gian á. Đúng rồi. Đi vậy đúng hết các xuất vòng sắc. hết. Chúc mừng người vận chuyển. Hay quá anh ơi. Tuyệt vời. Hay quá anh Long ơi. Cảm ơn các Phượng với Kim Tử Long. Bây giờ mình xem đồng hồ thôi. Nếu mà đồng hồ 3 phút đổ lại thì chúng ta được 3 phút đổ lại á. Một cái hả? Không, 3 phút đổ lại là được 4 cái. 4 bản. Nếu 3 phút trở lên á một cái là 3 bản. 3 bản. 4 phút trở lên. Nếu 4 phút trở lên là 2 bản. 2 bản. Còn nếu 5 phút trở lên là 1 bản. Vậy thì bây giờ mình có mấy bản đây? 4 bản đi. 4 bản hay 3 bản? 4. Nếu mà dưới 4 phút á là 3 bản. Nếu trên 4 phút là 2 bản. Không tới 4 phút đâu. Không tới 4 phút. Còn dưới 2 phút á là tới 8 bản. Đúng, 6 bản. 6 bản. Đúng rồi. 1 phút được. 1 phút là 8 bản. Nào mà đọc đồng hồ xem. Số mấy? 3 phút 31 giây. Như vậy là gia đình nhận được 3 bản logo. Chúc mừng. Lẹ lắm rồi đó con, lẹ lắm rồi đó. 3 phút 31 giây thưa quý vị. 3 bản logo. Hy vọng rằng chúng ta sẽ gặp may mắn ở giá trị từng bản logo nó càng cao càng tốt. Một lần nữa cảm ơn các Phượng và Kim Tử Long. Vâng, và sau đây xin mời bà con mình chúng ta cùng đến với phần rút thăm trúng thưởng trong ngày hôm nay. Mỗi phần quà sẽ là một chiếc ba lô rất là xinh xắn đến từ chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Bà con chúng ta hãy cùng chuẩn bị những lá thăm may mắn của mình đi ạ. Số đầu tiên 42. Rồi mời cô lên đây ạ.
Rồi số 42 là có hai rồi có hai người may mắn ạ. Còn 3 phần quà nữa. Số 60. Bà con nào đang giữ số 60 ạ? Rồi mời cô lên đây luôn ạ. Số tiếp theo là 67. 67 đâu rồi ạ? Rồi mời cô lên luôn ạ. Rồi còn một phần quà nữa ạ. Đây phần quà cuối cùng. Vị khách may mắn nào đây ạ? Số 14. Dạ rồi, chúc mừng 5 vị khách may mắn chúng ta có mặt trong buổi sáng ngày hôm nay tại chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Nhận những phần quà rất là dễ thương trong chương trình ngày hôm nay ạ. Bà con chúng ta dành tặng một tràng pháo tay được không ạ? Xin cảm ơn thầy nhiều, xin chúc mừng quý cô chú ạ. Chúc mừng gia đình chị Thủy đã đến với vòng chơi cuối cùng này. Ở đây thì chúng ta chỉ có niềm vui thôi, không có gì khó khăn cả. Mình sẽ có cơ hội chọn 3 logo trong Mái Ấm Gia Đình Việt. Logo có bao nhiêu ta không biết ha. Đầu tiên thì xin mời gia đình chúng ta chọn logo nào đó. Mình cử ai? Con trai chọn đi con. Con trai con thích đi, con đi con nhìn cái nào con chỉ cho chú Quyền Linh. Con thích màu gì? Con thích cái nào? Màu nào con đi con chỉ đi. Con thích màu nào? Dạ thưa con lấy con số 4. Số 4. Số 4. Màu xanh này. Ai muốn rút bản đầu tiên nào? Các Phượng hay anh Kim Tử Long? Em cho. Em qua đây. Nào qua đây. Logo đầu tiên dành cho gia đình chị Thủy 20 triệu. Không biết bao nhiêu. 5 triệu, 10 triệu, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60 đâu là 70 gì đó. Nào, Mái Ấm Gia Đình Việt với logo đầu tiên. Gì đây? 1020. Tôn Hoa Sen. Mái Ấm Gia Đình Việt với số tiền đầu tiên là 15 triệu đồng. Chúc mừng. Số hên. Số hên. Em tặng cho Dình đi Phượng ơi. 15 triệu đồng. Đó. Trời ơi. Đưa cho con trai cầm gia nào đình bạn này là có chúng chọn đặc kìa. biệt rồi đó con ơi. Trời ơi. 15 triệu đồng với Tôn Hoa Sen Mái Ấm Gia Đình Việt. Chúng ta sẽ tiếp tục với logo thứ hai. Con gái chọn luôn nào con. Dạ số 7. Số 7 con hả? Số 7 mở. Nào. Anh Long lên, rút anh Long. Anh Long. Rút cháu nó coi nhiêu? 50 triệu coi nè. Quyền Linh ơi. Dạ. Hy vọng rằng số 7 dù cho nó có cái gì đi chăng nữa thì cái sự may mắn ngày hôm nay của gia đình chị Thủy sẽ đem về số tiền cao nhất. Đúng rồi. Nào. Giờ số mấy cũng may mắn hết á mọi người đúng không? Màu tím, màu trend, màu đẹp đây chú Thủy. 4 số 0 rồi. Ống nhựa hoa sen. 4 số 0 rồi. Nguồn hạnh phúc. 4 số 0 rồi. Bây giờ số này là từ số 4 trở lên là đẹp nha. Thêm số 0 nữa hả? Số 0 nữa. 6 số 0. Vậy là số đầu nó quan trọng, càng lớn càng tốt. Trời ơi. Số đầu. Số 0 nữa. Trời ơi. 7 số 0. Vậy là số đầu lớn lên. Lớn lên nữa đây. Đừng có số 1 nha. Đừng có số 1. Số lớn lên. Số 1. 10 triệu trời. Thấy chưa? Bây giờ bao nhiêu cũng là giá trị. Nhưng mà không sao. Số 10 với số 15 là thành 25 rồi. 25 triệu rồi. Còn một số nữa. Đúng rồi. Em rút đi. Đó. Bây giờ em nghe anh đi. Một là số 6, hai là số 8. Số mấy? Số 6. Số 6. Số 6 đúng không? Em nói số 6, anh nghe số 6. Rồi giờ mời chị đi. Dạ số 6 anh. Số 6. Số 6 là lộc đúng không anh Long? Đúng lộc. Nào, Phát lộc mà. Số 8 là phát. Này lộc. Bây giờ anh Kim Tử Long muốn mở số này không? Tôi tức quá. Bây giờ là mong là mọi người cổ vũ. Số này là phải từ số 30 trở lên. Hy vọng rằng là may mắn nó sẽ đến vào số 6 này. Đúng rồi, số 6 là lộc đó. Đó, anh Kim Tử Long nói đúng. Số 6, số 8 lộc phát gì đó. Số 8 nè. Vẫn là số 8 luôn. Gì đây? 6 số 0 rồi. Tôn Hoa Sen Mái Ấm Gia Đình Số 0 Việt. luôn rồi. Quan trọng số đầu tiên. Số đầu tiên mới quan trọng. Vậy là không có số 1 rồi. Không có số 1 đúng rồi.
Bây giờ chỉ còn số 2, số 3. Bỏ số 2 luôn đi. Bỏ số 2 luôn cũng được. Số 3, 4, 5, số 7 gì đó. Số 7. Số 8. Số 8 rồi. Số sao? 30 triệu đồng. 30 triệu. Chúc mừng. Trời ơi, gia đình này chúng Hay tôi đắt quá. hôm nay rồi. Gia đình 30 triệu đồng. đắt hôm nay rồi. Ok, 30, 10 là 40. Như vậy là chúng ta đã có 3 logo. 55 triệu. Tôn hoa sen, máy ấm gia đình 55 Việt triệu. 15 triệu, ống nhựa hoa sen dẫn nguồn hạnh phúc 10 triệu và logo cuối cùng là Tôn hoa sen, máy ấm gia đình Việt cũng là 30 triệu. Tổng cộng là 3 logo. Gia đình chị Thủy có số tiền là 55 triệu đồng. Bây giờ chúng tôi xin mời cả 3 gia đình ra đây để nhận có quà tiền mẫu của mắt chương cho trình. con rồi đó. Mời cả 3 gia đình. Bây giờ đã đến phút người ta gọi đăng quang đó ha. Mình nhận giải thưởng của chương trình. Đầu tiên thì xin mời anh Kim Tử Long trao số tiền thưởng cho gia đình của chị Bích. Đây, Trinh Tử Long xin đại diện cho gia đình Mái Ấm Gia Đình. Chương trình gửi 15 triệu cho gia đình chị Bích và chúc cho gia đình chị vượt qua khó khăn và con sẽ học hành giỏi nè, đạt được nhiều thành tích trong học tập để phụ giúp cho mẹ trong cuộc sống. Như vậy là chúng ta đã có 15 triệu đồng cùng với các Phượng, món quà của các Phượng làm 15 triệu đồng nữa. Chúng ta có 30 triệu trong ngày hôm nay. Chúc mừng gia đình chị Bích. Xin mời các Phượng. Đây con, cô thay mặt chương trình gửi con 20 triệu này, nghe không? Chúc con với mẹ con là nhiều sức khỏe nha con. Phải nhiều sức khỏe nha, phải nhiều sức khỏe để sau này trước hết là con giúp cho mẹ con và quan trọng là giúp bản thân con trước, sau đó giúp mẹ, nghe không? Nghe con nghe, học giỏi. Nha. Sẵn trong cái niềm vui ngày hôm nay thì Kim Tử Long xin mời cũng như là 3 gia đình, gia đình chị Bích, gia đình chị Thủy và gia đình chị Hà đến quán Quá Đã của Kim Tử Long. Trước tiên là mình hội họp lại, mình chúc mừng nhau và sẵn đó Kim Tử Long giao chiếc xe Vespa điện. Dạ hay quá anh ơi. Dạ gia đình của chị Hà. Rồi chúc mừng luôn. Cảm ơn Kim Tử Long rất là nhiều. Và gia đình cuối cùng đó là chị Thủy với món quà của các Phượng tặng 5 triệu hồi nãy. Còn đây là số tiền của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt gửi tặng cho chị Thủy 55 triệu đồng. Chị cũng muốn nói gì với mọi người? Em cảm ơn chương trình đã tạo cho mẹ con em có một số giống để xoay sở cuộc sống. Cảm ơn anh Kim Tử Long, chị Cát Phượng. Cảm ơn anh Quyền Linh nhiều. Nhưng mà hứa với chị, hứa với chương trình là em nghĩ ít nhất là 2 ngày ăn cơm với con, em hứa không? Dạ. Em phải hứa nha. Dạ. Tại vì nãy em có nói là sợ mất khách, nhưng chị nói là em khách không mất đâu. Cho em chia sẻ vấn đề này được không ạ? Trước đây thì em nhận show nhiều lắm anh Long ạ. Bom nó nói với em là mẹ ơi, nếu mà con có tiền á, con đưa cho mẹ 10 ngàn, mà cái 10 ngàn của nó nghĩ là lớn lắm anh. Lúc đó nó có 7-8 tuổi à. Cái em hỏi chi vậy con? Để mẹ ở nhà với con được 1 ngày. Và từ đó cái em bớt nhận show lại. Và khi mà con em nó lớn rồi em lại càng không nhận show. Giống như những cái chương trình như thế này thì em lò cái mặt em ra để cho người ta thấy là em vẫn còn sống và sống khỏe, sống tốt. Dạ. Rồi em được ở nhà, ở cạnh con em. Tại vì tiền cần lắm anh Linh, anh Long đúng không? Nhưng mà con mình lại cần hơn nữa. Ví dụ đùng một cái nó bị sai lệch về cái suy nghĩ của nó cũng rất là nguy hiểm. Nhiều khi nó ủa sao mẹ cần tiền hơn con hả? Ôi thì thôi bây giờ con ra đời, con đi theo bạn xấu, mẹ làm gì con? Đúng không? Rất là quan trọng em ạ nha. Cho nên là chị đó, cho nên là sau này em ăn cơm với Bon một tô mì gói, hai mẹ con cũng vẫn ăn chung. Nhưng mà cái đó là cái tình mẹ con nó thấm đậm. Cái xong sau này nó nói ủa sao mẹ không đi diễn nữa vậy mẹ? Trời ơi. Thì có nghĩa là cái gì? Có nghĩa là mình phải biết phân bổ ra. Cho nên chị muốn em hứa với chị một câu ở đây là em ít nhất 2 ngày cái tiền chị gửi cho em, ít nhất là 2 ngày để em ở lại. Giống như đi siêu thị với con, ba mẹ con cùng ăn cơm 2 ngày trong 1 tháng được nha cưng nha, được không? Được. Em đừng có vì tiền đó rồi cái em ôm đờm em đi bán nhiều khi là trời ơi, về con mình mất. Em lựa ngày nào bán ế nhất em nghĩ. Hay quá. Hứa nha cưng. Cảm ơn câu chuyện của các Phượng. Chúng ta hãy dành thời gian cho con của mình nhiều hơn, để có chia sẻ cho con mình nhiều hơn. Chị Bích có muốn nói gì trong ngày hôm nay? Thì qua chương trình gia đình của em cũng cảm ơn chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt đã tạo điều kiện cho hai mẹ con đến đây. Và cảm ơn anh Quyền Linh và anh Kim Tử Long và chị Cát Phượng đã giúp cho gia đình em được
một số vốn mà trong gia đình luôn tháng mấy sắp tới. Em cảm ơn. Thưa quý vị, Mái Ấm Gia Đình Việt sẽ kết nối nhiều mạnh thường quân hơn nữa. Mái Ấm Gia Đình Việt sẽ kết nối nhiều tình yêu thương hơn nữa, kết nối nhiều hạnh phúc hơn nữa để sẻ chia những khó khăn với tất cả gia đình đang gặp khó khăn, đặc biệt là những gia đình có người thân mất trong đại dịch Covid-19. Chúc mừng cả ba gia đình ngày hôm nay. Cảm ơn một lần nữa hai nghệ sĩ chúng tôi rất là đáng yêu, nghệ sĩ ưu tú Kim Tử Long và Cát Phượng. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn quan tâm theo dõi chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Moon thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home, được phát sóng lúc 20h30 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ tất cả chúng tôi xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Mái ấm gia đình, ngày mai con sẽ lớn lên. Mái ấm gia đình, Việt Nguyên luôn không thể quên. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Ngày mai con sẽ lớn lên. Mái ấm gia đình, Việt Nguyên luôn không